Quyên, Đỗ Quyên bạn ơi. Đây là cái hàng đỗ quyên màu cá vàng. Cái màu hoa của nó thì các bạn có thể nhìn ở góc trên bên phải màn hình là hình của cái bông hoa của nó. Nó có hai dạng cây nhé, một loại là dạng cây thoát thân như thế này, cây rất là đẹp luôn. Cây cao khoảng tầm từ 80-90 cm. Còn một nữa là dạng cây bụi, cây to, đường kính tán của nó phải tầm 60-70 cm hoặc hơn ạ. Đó, các bạn có nhu cầu mà muốn mua các cái chậu đỗ quyên màu cá vàng ạ. Đỗ quyên màu cá vàng là một trong những cái loại hoa, màu hoa rất là đẹp. Đây, mình sẽ quay một vài cái cây thoát thân nữa để cho các bạn xem. Các bạn thích loại thoát thân hay là thích loại bụi thì các bạn chọn. Bụi thì nó sẽ tròn to hơn, còn nó thoát thân thì nó sẽ có cái gốc đẹp. Để ít nữa mà mình nuôi cây to thì sẽ có cái cây dáng đẹp, cao như là hoa hậu. Đây ạ. Chậu đất to rồi nha bạn nha. Các bạn có nhu cầu thì alo thật sớm nhé bạn nha. Một trong các số điện thoại trên màn hình ạ. Cảm ơn các bạn.